let's go to the next. So now we're talking about the biases, and we're going to talk about possible solutions for this as well. So order effects are very important, right? The order of presentation of questions within the survey. So, for example, if you start asking, biographic information up front, where they live, what their income is and stuff, they might get put off and not want to do that, right? So you're best to ask your substantive questions first and the biographic questions at the end. Yeah, and so if I'm doing it online, I think we talked about this before, Jesse, I'm likely to take the first reasonable option. And if it's done orally over the phone, I might tend to go with the last option because that's the later option, because that's the one I remember. And so that's well described in this article by Cosmet. So there's also another bias called the anchoring bias, right? And that's a tendency to stay with the default option. Yeah? So changing the default can change the survey results. Yeah? And Tversky and Kahneman talk about that. So, for example, if it's online and there's like a slider, and the question's asking how much of your wage will you save? Well, if the slider goes from 0 to 100%, but if it's set at like 5%, most people will leave it near the 5%. They won't move it. Yeah? If it's set at 10%, most people will leave it near the 10% and not move it. Yeah? So it just, the anchoring bias is a real thing. So, to avoid, the order effects, it's good to switch up the options. Yeah, switch up the options from participant to participant. You're unlikely to get that bias. And with the anchoring bias, you've just got to take that into account, right? By maybe not having a slider. Over to you, Jesse. Yeah, thank you. Như vậy mà thầy có nói cái phần này là về cái bias. Cái bias thì thật sự là nó gây ra bởi cái gì? Hồi nãy mình có nói rồi, ví dụ như đưa cho mọi người cái bảng câu hỏi thì hầu hết là có thói quen khi mình có cái visualize, tức là khi mà mình thấy nó rõ ràng 1 đến 5 thì mọi người cứ nhìn thẳng xuống là 1 trước để đánh, hoặc là stronger trước để đánh, đúng không? Như vậy thì đó là một cái vấn đề thứ nhất. Cái thứ hai mà đó là qua điện thoại thì mọi người lại tiếp tục ghi nhớ những cái option cuối cùng, thì nó cũng gây ra cái vấn đề là order effects. Và thầy trích cho các bạn một cái bài rất là hay, đó là bài của ông Prof. Thì cái survey research thì các bạn đọc về cái bài đó. Thì cái thầy suggest là nếu mà mình bị cái vấn đề order effects thì mình có thể đổi cái câu hỏi. Ví dụ như mình gửi cái câu hỏi online thì mình sẽ change từ participant này tới participant khác. Ví dụ như nếu mà mình hiểu về cái vấn đề mà mình gửi câu hỏi online thì nó sẽ đổi câu hỏi automatically. Ví dụ như mình chọn A, bạn một người chọn A thì nó đến câu hỏi thứ hai nó sẽ tự automatic nó đổi cho mình. Rồi còn người khác họ sẽ chọn B thì nó cũng tự động nó đổi cho mình. Thì đó là một cái cách hay. Còn Jesse nói thêm là nếu như mà mình interview bằng điện thoại thì các bạn cố gắng là straightforward, rõ ràng ra và đừng có nhiều option quá. Thì nếu không thì người ta sẽ chọn những cái phần cuối cùng. Đó là những cái điều để mình tránh cái bias. Trong cái vấn đề bias thì mình còn có cái vấn đề thứ hai, đó là anchoring bias. Không biết dịch sao thì cứ để vậy. Nó có nghĩa là mình có cái việc là mình cứ stay with, tức là có cái xu hướng là chọn những cái option là sai. Ví dụ như cái scale mình hỏi là how weight you are, ví dụ bạn nặng bao nhiêu, một từ 0 đến 100 thì mọi người cứ stick từ 0 đến 10, ví dụ như vậy đó. Thì đó là cũng bị gây ra vấn đề bias.